Nữ trưởng phòng gần 100 kg từ chối hẹn hò vì 8 con mèo. Được mai mối cùng chàng nhạc sĩ hợp gu, nhưng cô nàng vẫn từ chối khiến ai cũng tiếc nuối. Trong tập 1080 của chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò, khán giả không khỏi tiếc nuối khi nữ trưởng phòng Nguyễn Thị Thanh Trúc, 29 tuổi, Bến Tre, từ chối bấm nút hẹn hò với nhạc sĩ Lê Tùng Lâm, 30 tuổi, Hà Nội, chỉ vì cô quá yêu thương những chú mèo của mình. Cả hai nhân vật tham gia chương trình đều đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Tùng Lâm là người có tính cách hướng nội, chăm chỉ và cầu tiến. Anh bị đục thủy tinh thể bẩm sinh khiến thị lực chỉ đạt mùng 1 tháng 10, gây khó khăn trong việc đi lại và sử dụng phương tiện giao thông. Dù vậy, anh vẫn tự tin với sự nghiệp và bản thân. Trước đây, anh từng có một mối tình kéo dài 2 năm nhưng kết thúc do chưa đủ vững vàng về tài chính. Trong khi đó, Thanh Trúc là một trưởng phòng năng động, hòa đồng và yêu thích võ thuật. Trước đây, cô từng thi đấu nhưng sau khi ngừng tập, thân hình trở nên đầy đặn. Cô tự tin với ngoại hình của mình dù nặng gần 100 kg. Thanh Trúc từng có 4 mối tình sâu đậm nhưng chưa tìm được người phù hợp. Đến chương trình, cô mong muốn tìm một người bạn trai cao ráo, đầy đặn, có tri thức và biết bao dung. Khi hàng rào được mở, cả hai dành cho nhau những ấn tượng tốt đẹp. Tùng Lâm nhanh chóng thừa nhận Thanh Trúc đúng với gu của mình. Thanh Trúc cũng có cảm tình với đối phương, dù anh có phần hơi thấp hơn so với mong muốn của cô. Về quan điểm tình yêu, Tùng Lâm mong muốn kết hôn sau 6 đến 12 tháng tìm hiểu, trong khi Thanh Trúc muốn cả hai có nền tảng kinh tế vững vàng trước khi tiến xa hơn. Cô cũng chia sẻ về sở thích đặc biệt của mình, chăm sóc mèo. Hiện tại, Thanh Trúc đang nuôi đến 8 con mèo trong nhà và cô dành rất nhiều tình cảm cho chúng. Dù Tùng Lâm không có vấn đề gì với sở thích của Thanh Trúc, nhưng anh thừa nhận bản thân bị dị ứng lông động vật khiến anh khó có thể chung sống với mèo. Khi đến giây phút quyết định, chỉ có Tùng Lâm bấm nút đồng ý hẹn hò. Trái lại, Thanh Trúc nghẹn ngào từ chối với lý do, bạn rất được, em rất thích bạn. Nhưng cuộc sống của em bị ảnh hưởng bởi mấy con mèo rất nhiều, em quan tâm chúng lắm. Em chỉ sợ anh dị ứng thì chúng ta có thể có xích mích. Câu nói này khiến nhiều khán giả tiếc nuối. MC Quyền Linh cho rằng đây chỉ là một vấn đề nhỏ, có thể tìm cách khắc phục. Thanh Trúc khẳng định rằng việc từ bỏ mèo là điều cô không thể thực hiện. Trước đây, những mối tình của cô cũng đã gặp khó khăn do sở thích đặc biệt này. Dù không thành đôi, cả hai đều rời chương trình với sự tôn trọng dành cho nhau. Tùng Lâm hiểu và thông cảm với lựa chọn của Thanh Trúc.